Chào mừng đến với phần giới thiệu đến video trung tâm khu vực Golden Gate. Bạn sẽ học được gì sau khi xem video này? Nếu bạn là cha mẹ của một đứa trẻ hoặc người lớn có khuyết tật về trí tuệ và hoặc phát triển, được chẩn đoán hoặc chưa được chẩn đoán, bạn sẽ tìm hiểu thêm về các dịch vụ của California để hỗ trợ những người thân yêu của bạn trong video này. Trong video này, chúng tôi sẽ đề cập đến tổng quan về hệ thống trung tâm khu vực của California, lịch sử của trung tâm khu vực Golden Gate, tổng quan về dịch vụ của trung tâm khu vực Golden Gate và các bước tiếp theo, tổng quan về hệ thống trung tâm khu vực của California. Ở California, hệ thống trung tâm khu vực được tạo ra để hỗ trợ những người khuyết tật phát triển và gia đình của họ trong việc xác định vị trí và phát triển các dịch vụ đáp ứng nhu cầu của họ. Các dịch vụ này bao gồm các dịch vụ bắt đầu sớm dành cho trẻ sơ sinh từ khi sinh ra đến 36 tháng tuổi và đạo luật Lanterman. Dịch vụ dành cho người khuyết tật bất kể mức thu nhập hoặc tình trạng nhập cư. Một khuyết tật phát triển được định nghĩa là một nhóm đa dạng các tình trạng mãn tính do suy giảm về tinh thần hoặc thể chất, phát sinh trước tuổi trưởng thành, chẳng hạn như bại não, động kinh và hoặc tự kỷ. Lịch sử của trung tâm khu vực Golden Gate. Có 21 trung tâm khu vực, các tổ chức tư nhân phi lợi nhuận, điều phối các dịch vụ trọn đời để phục vụ những người khuyết tật phát triển. Trung tâm khu vực Golden Gate phục vụ những người sống ở San Francisco, Marin và quận San Mateo với tầm nhìn cho mọi người với khuyết tật về trí tuệ và phát triển để sống một cuộc sống tự do và có nhiều cơ hội cuộc sống, và họ không chỉ đóng góp và phát triển mạnh trong cộng đồng mà họ đã chọn, nhưng được coi trọng và được chấp nhận là thành viên của những cộng đồng đó. Golden Gate Regional Center có 3 văn phòng ở San Rafael, San Mateo và San Francisco. Tổng quan về dịch vụ của trung tâm khu vực Golden Gate. Để đủ điều kiện nhận các dịch vụ của Golden Gate Regional Center, bạn phải là cư dân của Marin, quận San Francisco hoặc San Mateo và rơi vào bất kỳ loại nào trong 4 loại này. Là một cá nhân có khuyết tật phát triển. Là trẻ sơ sinh hoặc trẻ mới biết đi, tối đa 36 tháng tuổi. Người bị chậm phát triển. Là trẻ sơ sinh hoặc trẻ mới biết đi, tối đa 36 tháng tuổi. Những người có điều kiện rủi ro đã được thiết lập. Điều đó có thể dẫn đến sự chậm phát triển. Là trẻ sơ sinh hoặc trẻ mới biết đi, tối đa 36 tháng tuổi. Có nguy cơ cao mắc chứng khuyết tật phát triển do sự kết hợp của các yếu tố y sinh học. Bắt đầu sớm. Chương trình Early Start của Golden Gate Regional Center cung cấp các dịch vụ can thiệp sớm dành cho trẻ sơ sinh và trẻ mới biết đi đến 36 tháng tuổi. Những người bị chậm phát triển hoặc những người có điều kiện rủi ro đã được thiết lập, hoặc các yếu tố y sinh có nguy cơ cao có thể dẫn đến sự chậm trễ. Nếu chương trình Early Start áp dụng cho bạn hoặc gia đình bạn, vui lòng liên hệ với intech@ggrc.org. Tiếp nhận và đánh giá. Quá trình tiếp nhận và đánh giá. Xác định tính đủ điều kiện và nhu cầu dịch vụ của bạn sau khi giao trường hợp của bạn cho một cố vấn đánh giá. Trung tâm khu vực phản hồi bằng cách lên lịch phỏng vấn. Sau khi bạn đủ điều kiện, bạn sẽ gặp người quản lý trường hợp được chỉ định của bạn, một người được đào tạo để hỗ trợ bạn và giúp bạn xác định và nhận dạng cách tốt nhất để đáp ứng nhu cầu của bạn trong kế hoạch chương trình cá nhân của bạn IPP hoặc kế hoạch dịch vụ gia đình cá nhân hóa IFSP của một gia đình. Xin chào, tôi tên là Marcy Cheung và tôi là một nhân viên xã hội. Ngoài tiếng Anh, tôi có thể nói tiếng Quảng Đông và tiếng Quan thoại. Tôi muốn đề xuất tất cả các gia đình mới tham gia GGRC. Lúc đầu họ phải biết vị trí của chúng ta và số điện thoại liên lạc, địa chỉ và email của chúng tôi. Và điều quan trọng nhất là phải biết những người làm công tác xã hội của bạn, vì họ là người hướng dẫn bạn nhận được các dịch vụ từ GGRC. Thật quan trọng khi làm việc chặt chẽ với nhân viên xã hội của bạn.
Cho mọi cá nhân hoặc gia đình đủ điều kiện, chúng tôi sẽ chỉ định một nhân viên xã hội để liên lạc với họ. Nhân viên xã hội đó sẽ cố gắng hết sức để liên lạc với bạn, để hiểu tình trạng và nhu cầu của bạn, và lên lịch một cuộc họp. Bởi vì chúng tôi sẽ có kế hoạch dịch vụ cho cá nhân hoặc gia đình. Và kế hoạch dịch vụ sẽ bao gồm các câu hỏi về gia đình, căn hộ, tình trạng sức khỏe của bạn, bảo hiểm, giáo dục, nghề nghiệp, tài chính, hoặc những thứ khác bao gồm giải trí, mục tiêu cuộc sống. Gần đây, chúng tôi hỏi về ước mơ của họ trong cuộc sống. Chúng tôi cũng muốn giúp họ đạt được những ước mơ đó. Luật tiểu bang yêu cầu các trung tâm khu vực phải khám phá các nguồn tài trợ thay thế trước khi sử dụng quỹ của trung tâm khu vực. Với đạo luật Lanterman, các dịch vụ được cung cấp theo quyền. Các loại dịch vụ và hỗ trợ có thể được mua là nghỉ ngơi tại nhà, nghỉ ngơi bên ngoài, chăm sóc tại nhà, dịch vụ ban ngày dành cho người lớn. Để biết danh sách đầy đủ, vui lòng truy cập trang web GGRC. Nhân viên xã hội có thể tạo nên sự khác biệt khi duy trì kết nối với khách hàng, bất kể hoàn cảnh nào mà khách hàng đang phải đối mặt, cũng như nếu có thành viên gia đình có thể tham gia, chia sẻ với chúng tôi về nhu cầu của họ, để chúng tôi có thể cung cấp đúng loại dịch vụ trong suốt hành trình sống của họ. Vai trò của GGRC và các nhân viên xã hội là cung cấp nhiều loại dịch vụ và vật liệu và làm việc theo nhóm, giúp khách hàng nhận được các dịch vụ họ cần và để đạt được ước mơ của họ. Tên tôi là Francis Ha. Con trai tôi khi nó khoảng 4 tuổi. Bác sĩ nhi khoa đã phát hiện ra rằng con trai tôi cần một số loại dịch vụ nhất định vì cậu bé bị động kinh và một số mức độ tự kỷ. Nó đã không được thừa nhận trước đó. Vì vậy, anh ấy giới thiệu tôi đến GGRC. GGRC đã giúp đỡ gia đình tôi như thế nào? Điều đó không thể diễn tả bằng lời và không thể diễn đạt đầy đủ. Bởi vì các nhân viên ở GGRC đã quan tâm đến chúng tôi rất tận tâm. Nếu một gia đình có một đứa con mới sinh, nếu gia đình có chuyên gia, chẳng hạn như giáo viên, bác sĩ nhi khoa, chỉ cách GGRC một cuộc gọi điện thoại. Lời khuyên quan trọng nhất của tôi là đừng bỏ qua các cuộc gọi. Khi họ gọi lại hoặc nhắn tin cho bạn, hãy trả lời họ. Cũng như nếu tất cả các chuyên gia khác nhau cung cấp cho bạn các giới thiệu, nó phải có ý nghĩa của chúng. Với tư cách là cha mẹ, bất kể bạn có bao nhiêu kiến thức, hãy gọi ngay cho GGRC. Bởi vì GGRC có thể cung cấp các hỗ trợ khác nhau. Với các dịch vụ khác nhau, bạn nên nghe theo bác sĩ của bạn. Bạn nên lắng nghe giáo viên của bạn. Tôi rất tiếc vì đã trả lời muộn. Nhưng không phải ai cũng sẽ trì hoãn mọi việc. Vậy thì hãy gọi ngay đi. Bạn có thể nhận được sự giúp đỡ từ các trung tâm khu vực, bao gồm GGRC. Các bước tiếp theo, nếu bạn quan tâm đến việc đăng ký dịch vụ tại trung tâm khu vực Golden Gate, vui lòng liên hệ với chúng tôi qua email hoặc đường dây tiếp nhận của chúng tôi. Cảm ơn Sở Dịch vụ Phát triển California, Trung tâm khu vực Golden Gate, Viện Đào tạo Đa dạng trong sức khỏe và những người được phỏng vấn đã giúp đỡ chúng tôi thực hiện video này. Cảm ơn bạn đã xem video này.